không có nhà đâu, có con đẹp không? Các em đẹp như ơi. Các em có thấy vui không? Dạ vui. Các em có thấy háo hức không? Dạ có. Con nhỏ quá nói to lên. Dạ có. Các em có lòng đèn Trung Thu hết chưa? Dạ rồi. Ở đây có bánh Trung Thu, có ai muốn ăn không nè? Rồi bữa nay thì sao nhỉ? Bánh Trung Thu có ngon không? Ngon. Trời ơi, ngon quá. Chị ơi, nãy bạn này khen chị xinh nè. Chị ăn cái gì mà chị đẹp dữ vậy? Chị cảm ơn hai đứa nha. Chắc là chị ăn ảnh đó. Ủa, mà chị nhà chị có anh chị em gì không? Nhà em còn một đứa nữa. Mà nhỏ xíu à, nên là ba mẹ không cho ra đây chơi. Ba mẹ chỉ có một mình chị à? Ủa, bà cũng có ba mẹ hả? Sướng quá vợ, tôi chỉ có bà nội thôi. Tôi có ba mẹ, nhưng mà ba mẹ tôi suốt ngày cãi nhau mà. Ba mẹ chị có vậy không? Ê, cái thằng kia, mày chạy kiểu gì vậy mày? Rõ ràng mày đụng tao trước hay chưa? Ai đụng mà, hả? Thôi mày tối ngày mày cứ sai xỉn là mày phá hết người này tới người khác. Phá ai? Tôi phá ai? Tôi qua phá xe cam bà chưa? Phá nhà bà chưa? Hả? Tao muốn nói chuyện mày đó. Ê, bà đụng xe tôi rồi bà bỏ về á. Bà không đứng lại đó coi cho tôi coi. Hả? Cái gì coi gì? Ê! Mày ra nhiều chuyện. Ông có mấy ly đổ anh em cũng xem thường tao. Được rồi, mai mốt quay chờ coi. Chưa tao mới về. Có gì nữa? Mày có coi tao là ba mày không? Hả? Cũng ăn ở nhà rồi nè. Ba rồi đó. Đó là ba không lên. Đó nghèo quay là cũng ăn ở nhà rồi nè. Làm gì sợ? Hả? Làm gì sợ tao? Tao với ba mày không mày sợ tao? Hả? Đang nói chuyện đến đâu vậy? Hả? Mẹ con mày cái gì vậy tao đúng không? Con coi tao là gì đúng không? Con hư tại mẹ á. Ba mẹ em toàn đánh nhau mà. Ba em còn nắm đầu mẹ em như vậy nè. Coi coi hả? Mày coi không? Hả? Cơm vậy sao ăn? Hả? Dạ em thấy cái này cũng đâu có sống lắm anh. Cũng ăn được. Đâu không? Dạ. Rồi ăn đi. Ăn đi. Thôi để em nấu lại cho anh ăn nha. Cố tình luôn hả? Mày cố tình nấu cơm sống để cho tao ăn không được. Rồi tao chết, tao chết mày lấy chồng khác đúng không? Đúng không? Mẹ. Cố tình. Mẹ. Nói không có. Hả? Dạ em không có đâu anh ơi. Để em nấu cơm lại cho anh ăn nha anh đi. Thôi không có nấu nước gì hết á. Tao cơm mẹ con mày chết đói luôn. Nhớ nhà đi, nhớ đói luôn.